Rồi đi. Đây là em bàn phím cơ K3. Em bàn phím này thì được thiết kế full size và sử dụng dây cáp gời nha. Còn phần keycap thì được làm bằng nhựa ABS, double shot xuyên led. Và đặc biệt là em này sử dụng red grid nên khi gõ phím sẽ không gây quá ồn. Cảm giác bấm khá là êm luôn. Tốc độ phản hồi của em K3 này thì mình thấy rất là nhạy nha. Bàn phím được sử dụng LED Rainbow và có 10 chế độ LED khác nhau tha hồ cho mấy bạn lựa chọn luôn. Mình thấy em K3 này dùng để chơi game hay là đánh văn bản thì cũng đều ok hết nha. Giờ thì tha hồ mà cày game ban đêm không sợ bị mẹ găng rồi. Bây giờ có thể tự tay tiêu hủy nó mà. Vậy thì ta sẽ hủy nó ngay lập tức. Ta không muốn nhìn thấy nó một chút nào. Thật sự thì tôi biết rất rõ nguyên nhân vì sao ông lại không muốn cuốn sách này tồn tại trên đời. Là vì ông muốn bảo vệ danh dự cho ba của mình. Ông chính là con trai
Tức là mình không kê cái phần, người ta chỉ được giảm trừ bản thân thôi, không được giảm trừ người phụ thuộc đối với người này nếu có lương hưu nhá. Lương hưu không bao giờ nó bằng 1 triệu đâu. Chả có ai trả, nhà nước cũng trả lương hưu 1 triệu, ít nhất toàn là phải 3 triệu mấy. Hoặc cũng hưu. Bây giờ em vào trong thẻ điện, em thấy anh chưa đăng ký thanh toán trực tuyến thành công. Thứ hai nữa đó là quá định, nhưng mà cái đoạn tập nói thấy không, cái cứa mà ao xanh
Bởi vì anh chị đến với Khánh Thư không phải là mua hàng mà là gửi tiết kiệm, anh chị hãy ghi vào. Của những người thầy, người cô luôn tận tâm với nghề.